Kodovi. Lãnh thổ nhìn từ vệ tinh hôm nay sẽ đưa bạn đến một nơi mà chỉ cần bay qua từ vệ tinh, bạn sẽ thấy ngay hai thế giới tín ngưỡng đối diện nhau. Một bên là ngôi chùa cổ nhất thành phố, bên kia là trung tâm tín ngưỡng dân gian đậm sắc văn hóa biển. Hai không gian ấy sẽ hiện ra thế nào trong điểm cuối của chuyến bay hôm nay? Nhưng khoan, trước khi chạm đến điểm hạ cánh đó, Kodovi Phương Nam TV mời bạn tiếp tục nối dài chuyến bay còn dang dở của tập 46 như đã hẹn. Điểm đến lần này là đâu? Cùng Kodovi cất cánh. Các bạn đang xem chuỗi phim sáp nhập các tỉnh thành Việt Nam, một hành trình lịch sử. Từ bảo tàng vũ khí cổ, nơi lưu giữ những dấu tích chiến trận của lịch sử, chuyến bay tiếp tục men theo bờ biển phương Nam, đưa chúng ta đến với thành phố Vũng Tàu, nơi có một không gian tâm linh đặc biệt, gắn liền với hình tượng một vị anh hùng đã đi vào tiềm thức dân tộc Việt. Nhìn từ vệ tinh, trên trục đường ven biển Hạ Long, ẩn mình giữa đô thị hiện đại là đền thờ Đức Thánh Trần Hưng Đạo. Tọa lạc tại số 68 Hạ Long, phường Vũng Tàu. Ngôi đền được xây dựng từ năm 1955 và hoàn thành vào năm 1957, trở thành một điểm tựa tâm linh quan trọng của người dân nơi đây. Đức Thánh Trần là một hiện tượng đặc biệt trong đời sống văn hóa Việt Nam. Người dân thờ Ngài không chỉ vì Ngài là vị tướng tài ba, đã 3 lần lãnh đạo quân dân Đại Việt đánh bại quân Nguyên Mông, mà còn bởi Ngài đã được tôn thánh, trở thành một biểu tượng thiêng liêng trong tâm thức cộng đồng. Việc đền thờ Đức Thánh Trần xuất hiện tại Vũng Tàu cho thấy sự lan tỏa mạnh mẽ của tín ngưỡng thờ Trần Hưng Đạo từ Bắc vào Nam, nơi lịch sử và tín ngưỡng dân gian hòa quyện thành một dòng chảy văn hóa bền bỉ. Dân gian có câu: dù ai buôn xa bán xa, 20 tháng 8 giỗ cha thì về. Đó là ngày giỗ Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn, diễn ra vào 20 tháng 8 âm lịch hàng năm. Vào dịp này, tại đền thờ Đức Thánh Trần ở Vũng Tàu, người dân và du khách thập phương lại tụ hội, thành kính dâng hương tưởng nhớ vị anh hùng dân tộc. Không ồn ào hội hè, lễ giỗ Đức Thánh Trần tại Vũng Tàu mang nét trang nghiêm, mộc mạc. Mỗi người chỉ thắp một nén nhang, dâng mâm lễ giản dị, gửi gắm lòng tri ân và niềm tin vào những giá trị tốt đẹp. Hơn 700 năm đã trôi qua kể từ ngày Hưng Đạo Đại Vương viên tịch, nhưng hình ảnh của Ngài vẫn hiện diện như một người cha, một vị thánh bảo hộ trong tâm thức người Việt. Nếu đền thờ Đức Thánh Trần là nơi khơi dậy tinh thần bất khuất, thì điểm đến tiếp theo sẽ đưa chúng ta vào không gian của sự an yên, thanh tịnh. Đó chính là Niết Bàn Tịnh Xá. Từ trên cao nhìn xuống, nổi bật trên triền núi nhỏ, Niết Bàn Tịnh Xá như một viên ngọc sáng, lưng tựa núi, mặt hướng biển. Niết Bàn Tịnh Xá được xây dựng từ cuối thập niên 1960, hoàn thành năm 1974. Bước vào cổng chùa, quý vị sẽ thấy ngay không gian thoáng đãng, dập bóng cây sa la. Điểm nhấn đặc biệt nhất chính là tượng Phật nhập Niết Bàn dài gần 12 mét, uy nghiêm mà hiền hòa, như đưa ta vào trạng thái tĩnh lặng. Chính điện tuy không quá lớn nhưng được bài trí tinh xảo, với nhiều phù điêu kể lại các tích Phật. Bên cạnh đó, gác chuông cao vút là nơi lý tưởng để phóng tầm mắt ra biển khơi, ngắm toàn cảnh Vũng Tàu trong ánh nắng vàng rực. Không chỉ là nơi hành hương, Niết Bàn Tịnh Xá còn được công nhận là di tích lịch sử, văn hóa cấp quốc gia từ năm 1989. Đây là minh chứng cho sự giao hòa giữa thiên nhiên, kiến trúc và tâm linh. Người dân Vũng Tàu thường đến đây để tìm sự bình an, còn du khách thì coi đây là điểm dừng chân không thể bỏ qua. Sau khi chúng ta vừa chiêm bái tượng Phật nhập Niết Bàn uy nghiêm trong Niết Bàn Tịnh Xá, hành trình sẽ tiếp tục đưa quý vị đến một ngôi chùa nhỏ nhưng vô cùng đặc biệt. Nơi đây không chỉ là điểm hành hương linh thiêng, mà còn là biểu tượng của lòng từ bi hướng ra biển cả, đó chính là chùa Quan Thế Âm Bồ Tát. Chùa nằm trên triền núi, hướng thẳng ra biển Vũng Tàu. Từ xa, du khách đã có thể nhìn thấy pho tượng trắng nổi bật giữa nền trời xanh và sóng biển.
Chính sự hòa quyện giữa thiên nhiên và kiến trúc đã khiến nơi đây trở thành một điểm nhấn độc đáo trong hành trình khám phá Vũng Tàu. Điểm đặc biệt nhất của chùa là tượng Phật Bà Quan Âm cao 16 m, toàn thân trắng muốt, đứng trên tòa sen thanh khiết. Tay Ngài nâng bình cam lộ, biểu tượng của sự cứu khổ, cứu nạn, mang nước từ bi dưới khắp nhân gian. Khuôn mặt hiền hòa, đức độ của Ngài như đang lặng lẽ dõi theo biển cả, che chở cho những ngư dân ra khơi và cầu bình an cho khách thập phương. Chính hình ảnh này đã trở thành biểu tượng tâm linh gắn liền với đời sống của người dân Vũng Tàu. Chùa Quan Thế Âm Bồ Tát tuy nhỏ nhưng lại mang giá trị tinh thần lớn lao. Đây là nơi người dân địa phương thường đến cầu nguyện cho mưa thuận gió hòa, cho những chuyến ra khơi bình an. Với du khách, đây là điểm dừng chân để cảm nhận sự thanh tịnh, để lắng nghe tiếng gió biển hòa cùng tiếng chuông chùa, như một bản nhạc của sự an yên. Sau khi chúng ta vừa chiêm ngưỡng pho tượng Quan Âm trắng hiền hòa hướng ra biển, hành trình sẽ đưa ta trở về với cội nguồn lịch sử của Phật giáo tại Vũng Tàu. Không đồ sộ, không lộng lẫy, nhưng nơi đây lại mang trong mình giá trị vô giá, đó chính là Linh Sơn Cổ Tự, ngôi chùa lâu đời nhất của thành phố biển này. Linh Sơn Cổ Tự tọa lạc ngay trung tâm phường Vũng Tàu, được xây dựng vào năm 1919. Trải qua bao thăng trầm, ngôi chùa vẫn giữ được nét cổ kính, trở thành chứng nhân cho sự phát triển của vùng đất biển. Chính vì thế, người dân nơi đây thường gọi Linh Sơn Cổ Tự là ngôi chùa của ký ức. Bước vào chánh điện, quý vị sẽ thấy ngay pho tượng Phật bằng đá cao 1,2 m, được thép vàng lấp lánh. Điều đặc biệt là bức tượng này được điêu khắc vô cùng tinh xảo, từng đường nét trên gương mặt Đức Phật đều toát lên vẻ từ bi, sống động, như đang mỉm cười hiền hòa với chúng ta. Dù không đồ sộ, nhưng chính sự tinh tế ấy đã khiến Linh Sơn Cổ Tự trở thành một điểm đến linh thiêng và độc đáo. Kiến trúc chùa mang phong cách truyền thống, giản dị nhưng trang nghiêm, tạo cảm giác gần gũi và thanh tịnh. Chùa đã được Bộ Văn hóa, Thông tin Việt Nam công nhận là di tích lịch sử, văn hóa cấp quốc gia ngày 3 tháng 8 năm 1991. Linh Sơn Cổ Tự không chỉ là nơi thờ tự, mà còn là trung tâm sinh hoạt tín ngưỡng của người dân Vũng Tàu suốt hơn một thế kỷ qua. Đây là nơi tổ chức nhiều lễ hội Phật giáo, nơi người dân tìm về để cầu bình an, và cũng là điểm đến để du khách cảm nhận chiều sâu văn hóa của thành phố biển. Chính sự lâu đời và giá trị tinh thần ấy đã khiến Linh Sơn Cổ Tự trở thành một phần không thể thiếu trong hành trình khám phá Vũng Tàu. Vậy là từ sự hiền hòa của Quan Âm Bồ Tát, chúng ta đã đến với sự cổ kính của Linh Sơn Cổ Tự, nơi lưu giữ ký ức và niềm tin của bao thế hệ. Hành trình này không chỉ đưa ta đi qua những công trình kiến trúc, mà còn đưa ta đi qua những lớp trầm tích văn hóa, để mỗi bước chân đều trở thành một trải nghiệm đầy ý nghĩa. Nếu Linh Sơn Cổ Tự là nơi nuôi dưỡng niềm tin Phật giáo, thì điểm đến tiếp theo chính là nơi hội tụ tín ngưỡng dân gian, thờ cúng các vị thần bảo hộ biển cả, đó chính là Đình Thắng Tam. Kiến trúc nằm bên phía đối diện ngôi cổ tự. Đình Thắng Tam là một quần thể di tích nổi tiếng của Vũng Tàu, gồm nhiều công trình thờ tự. Ngôi Tiền Hiền, nơi tưởng nhớ những người có công khai phá vùng đất. Lăng ông Nam Hải, thờ cá ông, vị thần biển trong tín ngưỡng ngư dân. Cùng miếu bà Ngũ Hành và miếu bà tọa lạc trên một hòn đảo nhỏ, trông chênh nhô ra trước biển. Chính sự đa dạng này đã tạo nên một không gian tín ngưỡng phong phú, vừa linh thiêng vừa gần gũi với đời sống người dân. Điểm đặc biệt nhất của Đình Thắng Tam chính là lễ hội Nghinh ông Thắng Tam Vũng Tàu, một trong những lễ hội tâm linh lớn nhất của tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu cũ. Hàng năm, lễ hội thu hút hàng ngàn ngư dân và du khách tham gia. Trong lễ hội, đoàn thuyền rực rỡ cờ hoa sẽ ra khơi rước ông Nam Hải, cầu cho mưa thuận gió hòa, biển yên sóng lặng và những chuyến ra khơi đầy ắp cá tôm. Đây không chỉ là nghi lễ tín ngưỡng, mà còn là một sản phẩm du lịch văn hóa đặc sắc, mang đậm bản sắc vùng biển Nam Bộ. Đình Thắng Tam là nơi lưu giữ niềm tin và sự tri ân của ngư dân đối với biển cả. Với du khách, đây là cơ hội để tìm hiểu về tín ngưỡng thờ cá ông, một nét văn hóa độc đáo của người dân miền biển. Chính sự kết hợp giữa kiến trúc cổ kính, vị trí độc đáo bên bờ biển và lễ hội sôi động đã khiến Đình Thắng Tam trở thành điểm đến không thể bỏ qua trong hành trình khám phá Vũng Tàu.
Và trước khi chuyến bay từ vệ tinh của tập 47 khép lại, hãy cùng đánh dấu trước 2 điểm hẹn đặc biệt của hành trình kế tiếp. Đó là 2 đỉnh núi linh thiêng của xứ Bà Rịa Vũng Tàu xưa. Núi Dinh, nơi núi rừng, chùa chiền và dấu tích lịch sử hòa vào nhau. Núi Thị Vãi, ngọn núi linh thiêng gắn liền với tín ngưỡng và đời sống tâm linh miền biển. Từ vệ tinh nhìn xuống, 2 ngọn núi ấy sẽ hiện ra sao? Ẩn giấu điều gì phía sau những tán rừng và sườn đá? Hẹn bạn ở chuyến bay đầy thú vị kế tiếp. Còn bây giờ Huduvi sẽ trở về với vũ trụ Paula đây ạ.